Chào mừng mọi người đã đến với John trong một podcast khác với câu hỏi lớn là: nếu con người biến mất, trái đất sẽ vui hay buồn? Để trả lời cho câu hỏi này thì cần phải suy nghĩ xem con người đã làm gì tốt đẹp cho trái đất. Trong nhiều thế kỷ, con người luôn tin rằng mình là loài sinh vật quản lý trái đất. Họ xây thành phố, mở nhà máy, khai thác tài nguyên, ngăn sông, phá rừng và mở rộng các khu đô thị với suy nghĩ rằng thiên nhiên chỉ có giá trị khi được con người sử dụng. Nhưng trong vài thập kỷ gần đây, nhiều biến cố lớn đã vô tình tạo ra những thí nghiệm sinh thái với quy mô khổng lồ. Qua đó đã giải đáp phần nào cho câu hỏi điều gì xảy ra nếu con người đột ngột biến mất khỏi một khu vực rộng lớn. Kết quả khiến rất nhiều nhà khoa học phải bất ngờ. Ở nhiều nơi từng xảy ra chiến tranh, thảm họa hạt nhân hoặc suy thoái kinh tế, thiên nhiên không chết đi như người ta tưởng. Ngược lại, nhiều hệ sinh thái bắt đầu hồi sinh mạnh mẽ ngay khi áp lực từ con người giảm xuống. Ngày 26 tháng 4 năm 1986, lò phản ứng số 4 của nhà máy điện hạt nhân Chernobyl phát nổ. Khoảng 350.000 người phải sơ tán khỏi khu vực, một vùng cấm rộng khoảng 2.600 km² được thiết lập quanh nhà máy. Thời điểm đó, thế giới tin rằng nơi này sẽ trở thành vùng đất chết trong hàng trăm năm. Nhưng sau gần 40 năm, những nghiên cứu sinh thái học cho thấy điều ngược lại. Theo nghiên cứu công bố trên tạp chí Nature năm 2015, số lượng nai sừng tấm, hươu và lợn rừng trong vùng cấm tương đương với các khu bảo tồn tự nhiên không nhiễm phóng xạ ở Belarus. Mật độ sói tại Chernobyl cao gấp hơn 7 lần các khu bảo tồn khác trong khu vực. Các nhà khoa học còn ghi nhận linh miêu, hải ly, ngựa hoang Pravansky và nhiều loài chim quý hiếm đã quay trở lại sinh sống ổn định trong vùng cấm Chernobyl này. Một nghiên cứu dài hạn sau đó kết luận rằng không có bằng chứng rõ ràng cho thấy mức phóng xạ hiện tại làm suy giảm số lượng động vật có vú lớn trong khu vực. Điều này không có nghĩa là phóng xạ vô hại. Nhiều nghiên cứu vẫn ghi nhận đột biến DNA ảnh hưởng sinh sản, nguy cơ ung thư cao hơn ở một số loài. Nhưng điều đáng chú ý là thiên nhiên dường như chịu đựng được phóng xạ tốt hơn việc bị con người khai thác liên tục. Khi con người rút đi thì săn bắn giảm gần như bằng không, giao thông biến mất, rừng không còn bị khai thác và đất đai không còn bị đô thị hóa nữa, và hệ sinh thái bắt đầu tự phục hồi. Nói cách khác, Chernobyl không phải ví dụ cho thấy phóng xạ tốt cho thiên nhiên, mà là ví dụ cho thấy áp lực từ con người lên môi trường đôi khi còn lớn hơn cả một thảm họa hạt nhân. Một ví dụ đầy nghịch lý khác nằm ở khu phi quân sự giữa Bắc và Nam Triều Tiên, còn gọi là DMZ. Khu vực này dài khoảng 250 km và rộng khoảng 4 km. Do chiến tranh và nguy cơ bom mìn, con người gần như không thể sinh sống tại đây suốt hơn 70 năm. Kết quả là khu vực này trở thành một trong những vùng đa dạng sinh học quan trọng nhất Đông Á. Theo dữ liệu của chính quyền Gyeonggi, khu vực DMZ hiện có khoảng 2.930 loài thực vật và động vật có xương sống, trong đó có 82 loài nguy cấp, chiếm khoảng 30% tổng số loài trên bán đảo Triều Tiên. Các cuộc khảo sát sinh thái còn ghi nhận sếu đầu đỏ, gấu đen châu Á, rái cá, hươu xạ, nhiều loài chim di cư quý hiếm xuất hiện trong khu vực này. Một nghiên cứu khác thì cho thấy DMZ chỉ chiếm khoảng 1% diện tích Hàn Quốc, nhưng lại chứa tới 16% tổng số loài sinh vật của quốc gia này. Điều đặc biệt là không có kế hoạch bảo tồn thiên nhiên nào tạo ra nơi này. Chính chiến tranh đã vô tình tạo ra một khoảng trống con người. Không có khu công nghiệp, không có cao tốc, không có khu dân cư, không có khai thác tài nguyên quy mô lớn, và thiên nhiên âm thầm quay trở lại. Đây có lẽ là một trong những nghịch lý buồn nhất của thời hiện đại. Một vùng đất được tạo ra bởi xung đột quân sự lại trở thành nơi trú ẩn an toàn cho sự sống. Nếu Chernobyl và DMZ là thí dụ về thiên nhiên phục hồi khi con người rút đi, thì biển Aran lại là ví dụ cho thấy khi con người giảm khai thác và phục hồi môi trường, thiên nhiên vẫn có khả năng quay trở lại. Biển Aran nằm giữa Kazakhstan và Uzbekistan. Vào những năm 1960, đây từng là hồ nước nội địa lớn thứ tư thế giới với diện tích khoảng 68.000 km². Nhưng Liên Xô đã chuyển hướng hai con sông lớn đổ vào biển Aran để phục vụ trồng bông quy mô lớn. Kết quả là mực nước giảm nghiêm trọng, độ mặn tăng nhanh, ngành đánh cá sụp đổ hoàn toàn tại biển Aran.
Đến năm 2007 thì biển Aran chỉ còn khoảng 10% kích thước ban đầu thôi. Nhiều thị trấn ven biển trở thành thành phố ma. Ngành đánh bắt cá từng đạt khoảng 48.000 tấn cá mỗi năm vào thập niên 1950 đã giảm xuống gần như bằng không vào cuối thập niên 1980. Nhưng sau đó Kazakhstan đã bắt đầu thực hiện dự án phục hồi. Năm 2005 thì đập Kokharan được xây dựng để giữ nước cho phần Bắc Aran. Kết quả xuất hiện nhanh hơn dự kiến. Độ mặn giảm từ 30 gram trên lít xuống còn khoảng 8 gram trên lít. Nhiều loài cá nước ngọt quay trở lại, sản lượng đánh bắt cá tăng mạnh. Theo số liệu năm 2016 thì sản lượng cá ở Bắc Aran đạt hơn 7.100 tấn, tăng khoảng 6 lần so với năm 2006. Đến năm nay 2026 thì lượng nước ở Bắc Aran tăng thêm khoảng 42%, đạt khoảng 24 đến 27 tỷ mét khối nước. Khoảng 4.000 đến 5.000 tấn cá được xuất khẩu mỗi năm. Điều đáng chú ý là chỉ cần giảm mức độ khai thác và phục hồi dòng chảy tự nhiên, hệ sinh thái bắt đầu tự phục hồi. Dù phần lớn biển Aran đã mất vĩnh viễn, phần phía Bắc vẫn cho thấy thiên nhiên có khả năng chữa lành nếu con người chịu thay đổi cách hành xử. Mà cũng không cần tới chiến tranh hay thảm họa hạt nhân. Ngay cả những khu công nghiệp bỏ hoang cũng cho thấy thiên nhiên có thể quay trở lại nhanh đến mức nào. Tại nhiều vùng nông thôn châu Âu, dân số giảm mạnh trong vài thập kỷ qua. Người trẻ chuyển về thành phố, nhiều làng quê và khu công nghiệp bị bỏ hoang. Kết quả là rừng bắt đầu mọc lại, thú lớn quay trở lại, đa dạng sinh học tăng lên. Theo nhiều nghiên cứu về rewilding ở châu Âu, diện tích rừng tại một số khu vực đã tăng lên một cách tự nhiên sau khi đất nông nghiệp bị bỏ hoang. Các loài như sói, gấu, lợn rừng, hươu đỏ đang quay trở lại nhiều vùng từng biến mất hàng thế kỷ. Tại Anh, dự án phục hồi vùng đất ngập nước Wallasey Island đã biến một khu đất nông nghiệp cũ thành vùng sinh thái lớn nhất châu Âu thuộc loại này. Nhiều loài chim và động vật thủy sinh quay trở lại chỉ sau vài năm. Ở Ý, nhiều vùng nông nghiệp bỏ hoang tại Tuscany hiện đã bị rừng tái chiếm. Sói bắt đầu xuất hiện trở lại, lợn rừng và hươu phát triển mạnh đến mức đôi khi gây xung đột với con người. Điều đó cho thấy thiên nhiên không cần quá nhiều để hồi sinh. Nó chỉ cần ít bê tông hơn, ít tiếng ồn hơn, ít khai thác hơn, ít con người can thiệp hơn. Điều đáng suy nghĩ nhất, 4 ví dụ này không có nghĩa là chiến tranh là điều tốt, phóng xạ là vô hại hay con người nên biến đi cho khuất mắt. Nhưng chúng cho thấy một sự thật rất rõ ràng là tác động của con người lên môi trường lớn hơn nhiều so với những gì chúng ta thường nghĩ. Khi con người rút đi, nhiều hệ sinh thái có thể tự phục hồi đáng kinh ngạc. Rừng mọc lại, động vật quay về, sông hồi dần hồi sinh. Thiên nhiên có sức sống bền bỉ hơn con người tưởng rất nhiều. Có lẽ điều khiêm tốn nhất mà nhân loại cần học là chúng ta không thực sự sở hữu trái đất. Chúng ta chỉ đang sống tạm trên đó. Và đôi khi, điều tốt nhất chúng ta có thể làm cho thiên nhiên chỉ đơn giản là bớt phá hủy nó đi một chút. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe bài viết này và hẹn gặp lại trong kỳ tới.